Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin tiếp tục gửi đến quý vị phần 2 của bộ truyện Trộm ở bãi ngô của tác giả Trịnh Tuyên. Xin chúc quý vị có thời gian nghe chuyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Còn bây giờ qua diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Nghe tiếng la hét, Tiến cầm ngang cây gậy chạy thẳng vào chợ. Một lúc sau hắn chạy ra bảo: Ôi giời ơi, con mùi đớ nó cướp thịt của người ta, bị người ta chém vào đầu. Tôi nhìn vào chợ, thấy một người đàn bà tuổi chạc 30, mái tóc đen nhánh, dài sát gót, trên đầu bê bết máu. Đó là con mùi đớ. Phiên chợ nào cũng thế, nó cứ cầm cái túi cói đi đến các hàng để xin. Mọi khi nó đi qua dãy hàng thịt, người ta đã biết nó đớ rồi, chẳng thèm đụng vào làm gì cho mang vạ. Hàng nào cũng để sẵn vài miếng thịt mỡ bùng nhùng cho nó. Cuối chợ nó cũng kiếm được gần 1 ký ruột non, gan, đủ thứ tạp phế lù đem về. Hôm nay gặp phải người lạ không cho, nó cứ thản nhiên thỏ tay lấy. Người ta không biết là nó đớ, sẵn dao thái thịt bổ vào đầu. Con mẹ bán thịt lập tức bị công an xã dẫn đi vì tội cố ý gây thương tích. Con mùa đớ máu chảy đầm đìa trên mặt mà vẫn coi như không. Một bà bán bánh ráng nhặt trong thúng bỏ vào cái túi cói cho nó 2 cái, bảo mang về cho con. Hình như ở chợ quê chợ nào cũng có một người dở dở, không gái thì trai. Hóa ra con mùi đớ cũng có con. Tiến kể, thời đang còn con gái, nó cũng xinh xắn chứ không đến nỗi. Đớ thì đớ nhưng cái ấy của nó có đớ đâu. Nó ăn mặc xoành xoàng hở hang, để lộ cơ thể đang tuổi thanh xuân, nổi gò nổi múi. Đám đàn ông trung niên, nhiều gã lấy phải vợ già, trông thấy nổi máu dâm dê. Những ngày chẳng phải phiên chợ, nó cũng lãng vãng quanh chợ. Người ta đồn có cái lão Trình Khèo cắt tóc ở góc chợ, 50 tuổi vẫn ở một mình. Gọi là lão Trình Khèo vì một bàn chân lão quặp vào, đi lại cứ cả nhắc. Hôm ấy trời đổ mưa đột ngột, con mùa đớ chạy vào quán nhà lão chú. Trời mưa chợ vắng, nó bị lão Trình Khèo đè, chắc là cũng phải đè nhiều lần rồi nên nó mới có chửa. Bụng chửa vượt mặt mà phiên nào cũng lang thang ngoài chợ, ai thấy cũng thương. Thương là thương cái đứa trẻ con trong bụng, người cho chăn, người cho tã lót. Nó sinh được thằng cu kháu khỉnh lắm, bây giờ học lớp 3 rồi. Chú trông thấy hay nghe người ta nói đấy? Em làm sao mà trông thấy? Có khi người ta thấy lão Trình Khèo hay cho nó ăn, ngứa mồm bịa chuyện. Lão Trình Khèo trông hình thức thế thôi, nhưng cái tâm của lão cũng tốt lắm. Ở trong chợ ai không may mắn bị hoạn nạn, lão đều giúp đỡ rất tận tình. Đã gần 12 giờ trưa mà chợ vẫn chưa vãn, tôi bảo Tiến: Chú cứ ở lại làm phận sự đi, anh phải về lo cúng ông Táo đây. Tôi mua thêm 5 lạng thịt 3 chỉ cho bữa ăn trưa, rồi cầm cái túi giấy bóng đựng 3 con cá chép vàng, theo con đường dọc bãi ngô đi về nhà. Tiến gọi với theo: Tối nay bác đợi em ăn cơm cùng với nhá. Sau cái lần bị mụ hàng thịt bổ sống dao vào đầu, hơn tháng sau vẫn không thấy con mùa đớ lên chợ. Người ta tưởng nó ốm, nhưng nó không hề ốm mà hết đớ mới lạ. Có lẽ cái đớ dở lâu nay, tích trong đầu nó chảy theo máu ra ngoài hết rồi. Thì ra đôi khi tai nạn hy hữu, bị người khác bổ vào đầu lại có lợi. Do một vùng não bộ của nó bị ức chế, nhờ nhát bổ bằng sống dao của con mẹ hàng thịt đánh thức thần kinh vỏ não, nó tỉnh ra chăng? Hình như trí nhớ của một đứa đã được hồi phục. Những chuyện xảy ra từ trước đó, nó kể vanh vách. Nó kể vào một đêm mùa hè, trời nực không sao chịu nổi. Nó đi lang thang hết dọc bãi ngô làng, quanh ra đường ủy ban hóng gió. Nó vào nhà thường trực, vòng trái ra bờ hồ sen, nơi xây đài tưởng niệm liệt sĩ. Chà, mát quá. Nó cởi cúc áo ngoài, nằm tựa vào gạch ốp lát dưới chân tượng đài. Gió nổm nam rười rượi thổi từ sông lên. Đang thiêu thiêu thì một người đàn ông vật ngửa nó ra, rồi nằm đè lên. Vốn đớ dở, khi nó định thần lại
thì đã bị lột trần truồng ra rồi. Nghe sượt một cái ở bụng dưới, phấn khích nó cười lên sằng sặc, quàng tay ôm ngang lưng cái người đang nằm bên trên kéo gỉ xuống. Nó vẫn nhớ như in, người đó lưng hơi gù, ở quãng giữa một đốt xương sống trồi lên to bằng quả cau. Chuyện này được lão Thảo Nhuền, cha của Mùa Đớ, kể lại. Thành ra trong xã có bao nhiêu gã đàn ông lưng gù đều được đưa vào danh sách nghi vấn. Khi con Mùa Đớ bụng chửa vượt mặt, người ta mới tin là chuyện nó kể có thật. Nhưng ai là tác giả của cái bảo tai đó thì chưa có căn cứ xác định. Cả xã có 5 anh gù lưng, một cụ đã ngoài 80, một ông lưng gù nhưng mù cả hai mắt, suốt ngày chỉ quanh quẩn ở nhà nấu cam lợn, được loại khỏi vòng nghi vấn. Một anh gù tuổi chạc 40 làm trưởng thôn, kiêm bí thư chi bộ ở một làng khác, không có điều kiện gây án. Chỉ còn lại 2 người trong danh sách hiểm nghi là lão thạc chăn vịt ngoài cánh đồng, quanh năm ngập nước, và một người không ai dám nói đụng đến tên. Đó là ông Phạm Đăng Dung. Ông Dung hình dáng gần giống như con Mùa Đớ tả. Ông bị tật ở lưng từ khi còn là trẻ chăn trâu. Có một lần đánh nhau với bạn, ông bị thằng kia ném một viên gạch vào giữa sống lưng. Chỗ đó sau thành tật, đốt sống trồi ra đúng bằng cái trái cau non. Ông cứ đi gù gù vì vướng đốt sống đã thành tật. Nhưng thời điểm ấy ông đang làm chủ tịch, sau làm bí thư, làm sao có thể dính vào cái trò đồi bại đó. Ông là người có uy tín với dân, với xã, với huyện. Chính ông là người xin kinh phí của huyện và huy động dân đóng góp để xây khu tượng đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ. Nghe nói dự toán ban đầu chỉ có 2 tỷ, nhưng khi quyết toán vượt lên 2 tỷ là 4 tỷ. Xây xong khu tượng đài, chắc là vong hồn liệt sĩ phù hộ, nên ông được điều lên làm phó chủ tịch huyện. Khi chủ tịch qua đời vì xuất huyết não, nghiễm nhiên ông thay thế ghế chủ tịch. Từ ngày con Mùa Đớ khỏi bệnh, đang đi tìm người đàn ông lưng hơi gù, cha của thằng con trai, không phải cánh đàn ông khối ủy ban xã, mà bất cứ gã đàn ông trung niên nào trông thấy nó đều phải đi thẳng lưng. Ai cũng sợ đang lom khom cúi. Nó tưởng gù ôm lấy rồi la tướng lên rằng đây là người đàn ông đã cưỡng đoạt nó. Trên bờ hồ sen, dưới chân đài tưởng niệm liệt sĩ thì tan nát hết cả sĩ diện. Muốn nói gì thì nói, phải có một người cưỡng bức con Mùa Đớ, nó mới chừa được. Nhưng người đó là ai vẫn là đề tài của nhiều câu chuyện. Thi thoảng con Mùa Đớ lại lên bờ hồ sen cạnh cổng ủy ban ngồi. Dạo này nó ăn mặc tươm tất. Nếu không biết nó Đớ, người ta cứ tưởng vợ một anh nông phu nào vì ghen tuông hay bị chiếm đất lên ủy ban kêu kiện. Nó Đớ là đớ cái đầu thôi, chứ trên cơ thể nó vẫn mang những nét nữ tính bởi các đường cong khêu gợi. Nó cứ ngóng vào bên trong nhà ủy ban như đợi một ai, làm cho mấy ông lãnh đạo xã ông nào cũng lo nơm nớp. Ngồi chán nó lại đi vào đài tưởng niệm liệt sĩ thắp hương. Nó dâng hương với thái độ rất nghiêm túc và thành kính. Vài ngày nó lại lên thắp hương một lần. Thành ra nhờ có con Mùa Đớ mà đài tưởng niệm liệt sĩ đỡ phần vắng lạnh. Chuyện con Mùa Đớ đi tìm cha cho đứa con trai là người đàn ông lưng gù đã cưỡng đoạt nó bên cạnh hồ sen dưới chân đài tưởng niệm liệt sĩ cũng đến tai chủ tịch huyện, khiến ông ta đâm hoàng. Mỗi lần về xã đều phải ngó xem có con Mùa Đớ đứng ở cổng không, rồi mới dám cho tài xế đánh ô tô vào. Bước xuống xe, chủ tịch cũng cố đi cho thẳng lưng, nhưng xem ra cái dáng đi hơi gù gù đã thành cố tật rất khó sửa. Thành ra chủ tịch thi thoảng cứ phải liếc nhìn ra cổng xem có bóng dáng con Mùa Đớ xuất hiện hay không. Có thể linh tính mách bảo cho chủ tịch biết, nếu không cẩn trọng, có thể một việc rất hệ trọng nào đó liên quan đến cuộc đời và danh dự cá nhân. Có lần chủ tịch cho người ra đuổi con Mùa Đớ không cho vào khu tưởng niệm thắp hương, bị nó chửi té tát. Tao vào thắp hương cho liệt sĩ,
chứ có thắp hương cho cha mẹ đứa nào đâu mà cấm tao. Nghe nó chửi thế, không còn ai dám đụng đến nó nữa. Tìm mãi mà không có người nào dám nhận là cha của đứa con ruột của mình. Không còn chút hy vọng nào vào sự tử tế của lũ đàn ông. Mùa đớ đành dẫn thằng con trai, đặt tên là Hạ, ý là mẹ nó có chừa vào mùa hè, lên hiệu cắt tóc của lão Trình Khều ở cổng chợ, mà trong ý thức của nó là một người đàn ông hiền lành, cao thượng nhất. Những ngày tháng đớ dở dài dằng dặc của nó sống được là nhờ cái chợ quê, mà người thường xuyên cho nó ăn mỗi khi trời mưa gió là lão Trình Khều. Nó biết lão Trình Khều đang khao khát có một mái ấm gia đình. Bây giờ một khi trong ý thức của nó không còn đớ nữa, nó càng hiểu ruột gan của lão. Thằng Hạ không có bố, nhưng có được một ông bố như lão Trình, chắc chắn tương lai của thằng bé sẽ được bảo đảm. Nó bảo thẳng lão Trình Khều: "Con trai anh đấy." Lão Trình Khều tưởng nó còn đớ như mọi khi thì quát: "Mày nói cái gì đấy, cái còn đớ dở kia." Trong thâm tâm của mình, đã từ lâu cũng rất thương cảm với hai mẹ con nhà mùa đớ. Người ta không may mắc bệnh, chứ có phải bản chất như thế đâu. Cái lần con mụ hàng thịt bổ sống dao vào đầu mùa đớ, lão Trình bỏ vội tông đơ để mặc người khách đang cắt tóc dở la oai oái, chạy ra băng bó vết thương cho nó. Cái tâm của lão là vậy. Thằng Hạ đang đứng mân mê cái tông đơ cắt tóc, nghe mẹ nói chẳng hiểu gì, hết nhìn mẹ rồi lại nhìn lão Trình Khều. Đấy, bằng ấy tuổi nó đã mê nghề cắt tóc, không con anh thì con ai. Lão Trình Khều lâu nay sống cô độc, nghe con mùa đớ nói thế đã mùi lòng. Còn ai không biết, nhưng mẹ con nhà nó đã dám đến với mình mà gọi là cha của thằng bé thì may mắn cho lão lắm rồi. Mình yêu thương nó cũng không nỡ bỏ mình khi đau ốm. Tuổi già của lão từ nay có người để nương tựa. Đúng là trời cao có mắt. Hai mắt như lồi ra, lão không tin vào tai mình. Lão cấu tai thử xem mơ hay tỉnh. Rõ ràng là tỉnh. Trước mặt lão không còn là con mùa đớ nữa, mà là một thiếu phụ ăn mặc sạch sẽ, tóc đen nhức, ngực nhô cao, mông nở, eo thon, đang nhìn lão như chờ đợi. Lão vội khép cửa rồi hạ giọng: Cô đồng ý cho nó làm con tôi rồi sao? Thì nó cũng đang muốn nhận anh là cha đó thôi. Nghe mùa đớ gọi mình là anh, lão Trình Khều sung sướng lắm. Bao nhiêu năm nay, lão mới được một người đàn bà xưng hô với giọng ngọt ngào, êm ái như vậy. Chiều hôm ấy, mẹ con nhà mùa đớ ở lại ăn cơm với lão Trình Khều. Ngày hôm sau thì cả xã biết chuyện. Ai cũng bảo: sao con lão Trình Khều mà thằng này chẳng giống cha nó chút nào. Xã lập tức cho người gọi lão Trình Khều lên để làm đăng ký kết hôn, đảm bảo quyền lợi hợp pháp cho cả hai người, mà cũng để cho tiếng đồn lắng đi. Lão Trình Khều nghiễm nhiên có vợ, có con. Chính quyền còn quan tâm sắp xếp cho mùa đớ giữ chân quét chợ. Sáng nào lão Trình Khều cũng được vợ bưng về cho một bát tiết canh và một cút rượu trừ vào công quét chợ với mấy bà hàng thịt. Từ ngày con mùa đớ kết hôn với lão Trình Khều, đám cán bộ ủy ban xã như trút được một gánh nặng. Người nào đi ra đi vô cũng không cố làm ra vẻ thẳng lưng nữa. Ai thích thẳng, thích khom, thoải mái. Mùa đớ đến ở với lão Trình Khều ngày càng sinh ra, đúng là gái một con trông mòn con mắt. Mỗi buổi chiều tranh thủ lúc vắng khách, lão Trình Khều cùng với thằng Hạ, hai cha con xuống vào quét chợ giúp mẹ. Chẳng mấy chốc cả một khu chợ đã sạch bong, không vướng một cái rác nào. Thời gian thấm thoát trôi qua, năm nay thằng Hạ đã học lớp 11. Nó thông minh và học giỏi, được nhà trường chọn đi thi học sinh giỏi cấp tỉnh. Lão Trình Khều rất lấy làm tự hào về thằng con trai của mình. Chủ tịch huyện Phạm Đăng Dung cũng bước gần đến tuổi về hưu. Càng về già, lưng chủ tịch càng thấp xuống. Ở vị trí cao sang mà trông dáng chủ tịch rất vất vả. Cách đây 2 năm, vợ chủ tịch qua đời do một tai nạn giao thông thảm khốc trong chuyến sang Mỹ thăm con gái. Vợ chồng ông chủ tịch chỉ có một cô con gái đi du học, lấy chồng rồi định cư ở Mỹ. Một ngày cuối năm, chủ tịch Phạm Đăng Dung thay mặt chính quyền huyện
đến trường phổ thông nơi thằng Hạ con lão Trình Khều đang theo học. Cắt băng khánh thành khu lớp học 3 tầng mới xây bằng nguồn kinh phí huyện cấp. Sau khi hoàn thành thủ tục, chủ tịch được mời vào tham quan phòng thí nghiệm. Khi chủ tịch đang đứng quan sát một đề tài ứng dụng phương pháp cấy ghép mô tế bào, thì một tảng vữa trần do thợ rút bớt vật liệu nên chất lượng kém, lở ra rơi trúng vào đầu. Chủ tịch nằm lăn ra bất tỉnh, máu me chảy đầm đìa. Cả hội đồng nhà trường mặt tái ra như gà cắt tiết. Một chiếc xe cấp cứu lập tức đưa chủ tịch đi bệnh viện tỉnh. Đi theo chủ tịch còn có 12 em học sinh to khỏe sẵn sàng tiếp máu. Chủ tịch mất rất nhiều máu, cần phải truyền máu gấp. Khi thử máu, cả nhóm học sinh đi theo, không một em nào có cùng nhóm máu với chủ tịch ngoài thằng Hạ, con của Mùa Đớ. Sau cái lần nhờ dòng máu của thằng Hạ cứu sống, linh tính như mách bảo cho chủ tịch Phạm Đăng Dung biết rằng Hạ chính là đứa con trai ruột của mình. Nhưng làm sao dám nhận thằng Hạ là con đồng nghĩa với việc nhận mình đã cưỡng bức một đứa con gái đớ dở. Rồi còn danh dự cá nhân, điều đó không bao giờ có thể chấp nhận được. Nhưng còn bỏ mặc thằng Hạ sống với cha hờ của nó, còn mình là cha thật thì thật là nhẫn tâm, sao đáng một con người. Hay hẵng đợi khi về hưu rồi, nhận nó cũng chưa muộn. Chủ tịch tự động viên mình như vậy. Bây giờ chủ tịch Phạm Đăng Dung về hưu đã được hơn năm, sống đơn độc trong một khu nhà lớn, có vườn rộng, ao sâu. Ông ta vẫn không dám nhận thằng Hạ là đứa con ruột của mình. Người ta thấy lưng ông mỗi ngày thêm còng xuống. Mỗi lần đi chợ mua thức ăn, ông đều vào tiệm cắt tóc của lão Trình Khều, nhìn thấy vợ chồng lão hạnh phúc, bên cạnh đứa con trai mà ứa nước mắt. Còn con Mùa Đớ thì cứ nhìn chủ tịch đăm đăm. Có một hôm ông Phạm Đăng Dung vào hiệu cắt tóc của lão Trình Khều. Hôm ấy chủ nhật, thằng Hạ ở nhà. Lão cứ đăm đăm nhìn nó, như có linh tính, nó cũng nhìn lão. Nét mặt hai cha con như có gì trùng khớp. Đúng lúc ấy mẹ nó về, đôi mắt chị Mùa nhìn như có vẻ căm ghét xua đuổi. Lão Dung vội dạo bước ra chợ, chị Mùa đăm đăm nhìn theo. Hình như chị nhận ra cái đốt xương sống của người đàn ông mười mấy năm về trước đã cưỡng bức chị dưới chân tượng đài của xã. Lão vội lẩn ra cửa chợ, chuồn thẳng không dám ngoái nhìn lại. Từ ngày mụ vợ đi bế con cho thằng Cả, tôi thành hộ độc thân. Khi cô độc, người ta mới thấy cần thiết có một người bạn, dù chỉ là con chó, con mèo hay con khỉ. Đôi khi cũng làm cho cuộc sống bớt đi nỗi cô quạnh. Thấy tôi đơn độc, thằng Tiến hôm nào đi váng đồng cũng ghé qua. Tự nhiên tôi với hắn thành bạn tri kỷ làng. Kiếm được món gì nhậu, nó đều mang đến. Nhờ thằng Tiến mà tôi biết được bao nhiêu vấn đề trong làng, trong xã. Tầm nửa buổi, Tiến xách sâu ếch vào. Nó bảo vừa tịch thu của mấy đứa trẻ con làng bên đi móc ếch dẫm nát lúa dưới ruộng. Đang tranh thủ ngày chủ nhật, tôi cố đánh cho xong chuyện ngắn Đau tả áo tím, gửi cho tờ văn nghệ địa phương. Đại đề kể chuyện về một cô giáo tiểu học mới ra trường dạy hợp đồng, bị lão hiệu trưởng lừa, hứa xin cho vào biên chế. Nhưng khi có chừa, lão chối tượt. Tôi nói cho thằng Tiến nghe nội dung. Hắn thả sâu ếch xuống sân rồi nói: Tướng chuyện gì? Chuyện như thế bác viết cho tốn giấy tốn mực. Bây giờ chém cả ngày không hết cái loại hiệu trưởng Sở Khanh ấy. Tiến bỏ sâu ếch vào cái vại sành nhỏ, bóp muối sạch sẽ, lột ra chặt miếng, cùng với mấy quả cà bổ đôi. Hắn hái vội ngoài bờ ao, ướp hạt nêm, nước mắm, mì chính. Chú chịu khó nấu đi, anh đi kiếm chai rượu đây. Tôi vội xuống nhà bà Tuyết ở cuối làng. Nồi rượu nếp cái hoa vàng vừa cất xong. Thấy tôi xuống, bà ta hớn hở: Chú không xuống, tối chị cũng mang lên. Nồi này được nước, rượu thơm lắm. Thế chú đã viết được thêm chuyện nào chưa? Viết cho giải chú ạ, đọc mới đã. Vừa nói bà ta vừa lung liêng đôi ánh mắt nhìn tôi. Xách luôn cả can rượu mới cất còn nóng hổi, tôi lại phóng thẳng về nhà. Thằng Tiến hớn hở bê mâm. Trời đã chuyển sang hè, từng đám mây lãng đãng trên nền trời xanh thăm thẳm. Gió nổn nam thổi từ dưới sông lên mát rượi.
Bãi ngô xanh mướt lay động theo chiều gió, phấn hoa như mưa bụi rắc xuống những bắp ngô đang phun dâu màu nâu non phơn phớt trắng. Tôi bảo Tiến: chú trải chiếu ra gốc tre mà ngồi cho thoáng. Hôm nay chủ nhật, anh với chú tha hồ mà lai dai. Ếch đồng om với cà pháo, rắc lá lốt cùng với ớt ré vằm nhỏ. Ai đã từng ăn món này hẳn không khỏi suýt xoa, bởi cái vị thơm, ngọt đằm, hương miền quê kiểng. Tôi và thằng Tiến vừa uống rượu được chén rượu thứ hai thì nghe tiếng khóc, tiếng la vọng từ bờ sông đưa lên. Tiếng bước chân người hoảng hốt chạy bình bịch từ trên làng xuống. Thằng Tiến hỏi vội người vừa chạy qua, tiếng đáp gấp gáp: thằng Tư Xề chết trôi rồi. Tiến bỏ vội mâm cơm chạy theo đám người chạy trước. Vừa chạy hắn vừa la: cẩn thận không gãy hết ngô. Tôi bưng mâm cơm và nồi ếch om đang bốc hơi vào nhà, đậy vội lồng bàn rồi chạy thẳng ra phía bờ sông. Thằng Tư Xề mọc độc có cái quần đùi nằm sóng sượt trên đám cỏ gà, hai mắt hắn nhắm nghiền, màu da từ trắng bạch chuyển dần xám xịt do ánh nắng mặt trời chiếu vào. Người ta đã mò được thi thể hắn đưa lên bờ. Lão Tý trưởng thôn đang nói oang oang phân công người mua quan tài, người đào huyệt. Phía xa mẹ Thuyết đội nón trắng ngồi dưới bóng cây gạo nhìn xuống. Chắc cô nàng sợ không dám đến gần. Nguyên nhân do đàn vịt nhà thằng Tư Xề bơi theo con nước ra giữa sông. Hắn nhảy ùm xuống, vụng bơi ra lùa vịt về. Thấy hắn nhảy xuống mãi mà không nổi đầu lên, mấy người đánh cá phía trên vội bơi thuyền lại cứu. Đưa được lên thì hắn đã chết từ bao giờ. Bụng nó lép kẹp, chết đuối mà không hề uống một ngụm nước, kể cũng lạ. Thằng Tiến loay hoay lại mặc quần áo cho Tư Xề. Bộ quần áo của hắn khi sống tự hắn cởi ra, sao mà dễ thế, mà đến khi chết mặc lại đã khó luồn ống tay ống chân vào rồi. Thằng Tiến luồn luôn hai cái cánh tay mềm oặt. Thõng thượt của thằng Tư Xề, miệng bặm lại trông cứ ghê ghê. Nó bế thằng Tư Xề đặt vào cỗ áo quan, nét mặt trông thật thê thảm. Người ta đồn cái vụng này thiêng lắm, năm nào cũng có người chết đuối. Năm ngoái thì thằng con nhà Thảo Nhoèn, năm nay thằng Tư Xề. Một vùng nước quần rờn rợn lõm vào bên trong, mỏm đá nhô ra như răng cá sấu. Bè mảng mùa nước lũ đi qua thường phải thắp hương bát cơm nải chuối, cúng oan hồn ma đói để nó quên đi, nếu không gặp cơ là bị dìm ngay. Cứ nhìn cách nó dìm thằng Tư Xề là biết. Đám ma thằng Tư Xề chỉ có vợ hắn khóc lóc sau cái quan tài đóng sẵn, trang trí rồng bay phượng múa và khoảng dăm ba chục người đi đưa. Nằm trong quan tài không biết hắn có ân hận vì mỗi năm đã giấu vợ mang cho mẹ Thuyết khóa chồng bao nhiêu là trứng vịt. Trời nắng như đổ lửa, người ta chôn vội vàng rồi ai về nhà nấy. Tôi và thằng Tiến về đến nhà thì mưa ầm ầm kéo đến. Nhìn mâm cơm đã nguội ngắt, hắn thở dài: khổ thân thằng Tư, chỉ vì mấy con vịt bơi ra sông mà phải chết oan. Kể ra hắn cũng là thằng ăn ở biết điều. Hôm qua hắn vừa biếu em mấy chục trứng vịt, lâu nay toàn ăn không của nó. Bây giờ nó chết rồi, làm sao trả nó đây? Trên thượng nguồn có sấm dữ, khéo lại lụt to. Mọi năm bằng giờ nước sông đã mấp mé bờ bãi rồi. Đúng là lụt to thật. Nước sông bắt đầu lên rất nhanh. Mấy trăm con vịt nhà thằng Tư Xề coi như biến mất về phía chân trời. Đến gần tối, nước đã ngập đến bãi ngô. Người người hò nhau mang xô thùng ra bờ bãi bắt dế chuỗi. Ở quê tôi người ta gọi là con điến. Nước lên, hang dế bị ngập. Những con dế ngạt thở bò từ trong hang ra. Lúc đầu thì bám vào cây ngô bị ngập, bò vào bờ. Bà con cứ thế mà chộp. Có nhà bắt được có đến cả dăm 7 cân. Bãi ngô bị ngập, Tiến thất nghiệp thì còn gì mà bảo vệ. Đêm hắn ngủ lại nhà tôi, nằm ngáy như sấm đất. Tôi không tài nào chợp mắt được. Mới chiều hôm qua, cả cánh bãi ngô xanh mượt đang phun dâu thụ phấn đẹp như thế, một trận lụt biến thành biển hồ. Bao công sức người dân đổ xuống sông xuống biển. Ngoài đồng nước trắng băng. Đây là thời điểm khó khăn nhất trong nghề bảo nông của thằng Tiến. Tư Xề chết,
mất viện trợ khoản trứng vịt, lúa ngập không có người bắt ếch, bắt lươn, lấy đâu ếch với lươn để tịch thu, không kể tước lá ngô, lấy đâu gả di, gái góa để đè. Thế mới biết nông suy bách nghệ bại. Thằng Tiến đang buồn thì thằng Cò Lân xách sâu điến vào. Cò Lân bảo hôm qua hắn với thằng Cu Lân bắt được nhiều điến lắm, mang biếu thầy giáo ít con để thầy làm đồ nhậu. Tôi sai thằng Tiến: chú bỏ rang mẹ, hôm nay tôi cũng không vào trường, mấy anh em mình ngồi nhậu chơi. Thằng Tiến cung cúc nghe theo lệnh. Nó biết lúc này tôi đang là chúa tể. Đang triển khai món điến rang mẹ, con mùa đớ đã vào đến sân. Thằng Tiến ló đầu trong nhà bếp nhìn con mùa đớ, giống như nhìn nhân vật nàng công chúa trong phim. Quả là hôm nay trông con mùa đớ ăn mặc diện và đẹp thật. Đúng là gái một con trông mòn con mắt. Lâu nay các bác cứ tưởng em là chửa hoang, nhưng em đâu có phải đứa đốn mặt. Bây giờ em đã tìm được cha ruột cho con em rồi, là anh Trình Khều cắt tóc ở chợ đó ba bác. Chiều nay em mời ba bác đến nhà uống rượu mừng cho hạnh phúc của vợ chồng em. Cả ba chúng tôi đều ngạc nhiên, không ai còn nhận ra con mùa đớ. Nó ăn mặc sạch sẽ, tóc tai gọn gàng. Ngày trước mặt nó phìu phịu như phồ nề, bây giờ trông thon thả đoan trang. Thế mới biết khuôn mặt con người ta đôi khi phụ thuộc vào ý thức, tư tưởng bên trong và điều kiện sống bên ngoài. Tôi đỡ lời: Ồ cô Mùa. Suýt nữa thì tôi thêm chữ đớ. Mừng quá thể. Thế thì may cho cô rồi, chiều nay ba anh em tôi sẽ đến. Mùa đớ cười rạng rỡ bởi hạnh phúc bất chợt đến với nó. Tôi chợt nghĩ đến bà Tuyết nấu rượu, cô Thuyết góa chồng, rồi đến bây giờ vợ thằng Tư Xề, còn biết bao cảnh mẹ góa con côi, cô đơn sống trong cái làng này. Đùng một cái con mùa đớ đột nhiên thay đổi số phận, hết đớ lấy lão Trình Khều. Trong khi vợ chồng nhà thằng Cò Lân đang yên ấm, nghe lời đồn thiên hạ dằn vặt cấu xé nhau, chỉ vì trông thấy vợ đi tước lá ngô về nhà lấm lưng. Chỉ trong một cái xóm nhỏ ven bãi ngô này thôi mà cũng đã biết bao vấn đề phức tạp. Khi tôi đến nhà lão Trình Khều, khách khứa đã vào mâm. Chúng tôi đều uống rượu vui vẻ, mừng cho lão Trình từ nay đã có vợ, có con, cầu mong cho vợ chồng lão hạnh phúc. Tôi hơi lất ngất, trời đất vừa qua cơn nước lũ, âm dương hài hòa. Tôi lật bật bước vào nhà, cái sân gạch từ lâu vắng bước chân người đã mọc rêu xanh. Hôm nay buồn tôi uống hơi quá chén, người chậm trực buồn nôn. Tôi đang sắp nôn thì mẹ Thuyết đi ngang qua ngõ, thấy tôi lảo đảo thì ôm lấy tôi dìu vào nhà. Khi tỉnh dậy thấy mình nằm trên giường, đầu đặt ngay ngắn lên gối, bốn góc giường rém màn cẩn thận. Khát nước. Ai đã từng uống rượu say khi tỉnh dậy, cảm giác đầu tiên là khát nước. Tôi vén màn, định đi ra tìm nước, thì thấy trên mặt chiếc ghế tựa gần đầu giường đặt một cốc nước chanh pha sẵn. Tôi vớ lấy uống một hơi, uống đến đâu tỉnh ra đến đấy. Chà, xem ra mẹ Thuyết cũng là người chu đáo và tử tế ra phết. Cô ta biết xử sự với từng đối tượng đấy chứ. Đối với mấy thằng nhà quê ham của lạ, cho đi một chút tình cảm, nhưng cũng nhận về bao nhiêu thứ cần thiết cho nhu cầu cuộc sống của mình, chứ có cho không đâu. Hoàn cảnh bắt buộc, giá có tiền chạy việc, bây giờ đã là cô giáo, biết đâu lại thành hiệu phó hay hiệu trưởng của một trường mầm non, kiếm được một đức lang quân tử tế, cuộc đời rẽ sang một hướng khác, chứ đâu dây dưa với cái thằng đánh ông lươn, chăn vịt. Phải mấy ngày sau, thằng Tiến mới đến nhà tôi, mặt ỉu xìu. Hắn đi tay không, không gậy, không lươn, không ếch, và cũng không một quả trứng. Tóm lại là không một tí sản phẩm nào của nghề bảo nông như mọi khi. Tôi đưa cho hắn 80.000, bảo chạy ù xuống chợ kiếm cái gì đó về làm đồ nhậu. Hắn đi có một loáng là trở về ngay, tay xách chiếc chân giò lợn. Giá cả cái gì cũng tăng vọt. Mới năm ngoái 40.000 một cái chân giò, năm nay 80. Trong khi đồng lương không tăng, đời sống giáo viên như bọn tôi mỗi ngày càng thêm khốn khó. Cũng như mọi khi,
Hắn nhanh nhẹn vào bếp nấu nướng, dọn mâm, phục vụ tôi như một gã đầu bếp chính cống. Uống được vài chén Tiến bảo: Em xin thôi cái nghề bảo nông thôi bác ạ. Sao thế? Chú làm được việc và đang có uy tín với bà con cơ mà. Uy tín gì đâu bác. Từ bữa đồng bãi mất lụt, em đi khắp làng chả ai thèm chào. Thì ra lâu nay em dựa vào cái nghề bảo nông này bắt mài phạt. Người ta cũng vì muốn lợi dụng tí chút nên mới giả vờ kiêng nể đấy thôi. Có cho con gà quả trứng cũng là có ý đồ lợi dụng công việc để được lợi. Bây giờ đồng không bãi trống, cái giá trị thật của em mới lòi ra. Đến như con mẹ Thuyết hôm nay trông thấy em đi qua, nó đóng sầm cửa, tỏ vẻ khinh ra mặt. Thực tình người dân chỉ tôn thờ một ai đó khi mang lại chút quyền lợi cho họ. Khi cái đó không còn hoặc bị đụng chạm, họ khinh tất cả, căm ghét tất cả. Không phải đối với một thằng bảo nông mạt hạng như em mà đối với bất kỳ một ai. Với lại làm cái nghề này em cũng không còn là em nữa, bởi cứ thấy người ta cho là nhận. Tưởng thế là họ kính trọng mình, nhưng thực ra là họ đang coi khinh mình đấy. Này nhận mai nhận thành quen, ăn những thứ không phải do sức của mình làm ra, xét cho cùng cũng không lấy gì tốt đẹp. Cái gì nó cũng có giá cả đó bác. Sáng nay có mấy thằng trẻ con hay đi chăn trâu bắt lươn, móc ếch bị em phạt, trông thấy em chúng réo chửi vang xóm rồi. Thằng Tiến nói với giọng thật chua xót. Biết đâu một câu chửi của lũ trẻ con lại đánh thức những vấn đề lớn lao trong cái đầu người lớn như nó. Tôi động viên. Là chú hay không là do chú. Nếu chú cứ trung thực với công việc, không tham lam cái nhỏ mà bỏ đi cái lớn, thì sớm hay muộn người dân lại kính nể chú thôi. Muộn rồi bác ạ. Những thứ đã ăn vào miệng làm sao móc ra. Tất cả đã thành con số không. Nhưng cái nợ với tình người thì không sao trả được. Tôi không ngờ trong cái đầu thằng Tiến mà cũng nghĩ được những điều sâu sắc như thế. Tưởng nó nói chơi thế thôi, không ngờ 5 ngày sau hắn đã gọi điện cho tôi từ mãi trong tỉnh Bình Dương. Hắn bảo đã tìm được công ăn việc làm rồi. Một công ty Hàn Quốc nhận hắn vào làm bảo vệ, lương tháng 5 triệu đồng. Thực lòng tôi cũng rất mừng cho hắn. Chuyện con mùa đớ bị gã đàn ông gù lưng chiếm đoạt trong đêm mùa hè dưới chân tượng đài tưởng niệm liệt sĩ bên cạnh hồ sen, sinh ra thằng Hạ kết hôn với lão Trình Khèo làm nghề cắt tóc ở cổng chợ. Lâu rồi người ta cũng coi là bình thường như những cặp vợ chồng khác. Thằng Hạ đã vào học năm thứ 3 đại học. Bây giờ cả làng đều gọi là chị Mùa, bởi chị tuy là người quét chợ nhưng nhã nhặn trong cách ứng xử với những người buôn bán và bà con làng trên xóm dưới. Cuộc đời chị Mùa đang êm đềm trôi với bao niềm vui hy vọng thì lão Trình Khèo chồng chị đổ bệnh. Bao nhiêu năm sống độc thân, lão không hề biết đến viên thuốc. Thế mà bây giờ có vợ có con, ăn uống được chăm lo đủ chất, cơ thể lão lại dở chứng. Có lẽ trong đói khổ, khó khăn, cơ thể con người ta theo bản năng sinh tồn, tự miễn dịch. Sung sướng, nhàn rỗi, cái khả năng kia mất dần nên dễ dàng bị bệnh tật tấn công chăng? Con đi học xa, chồng trọng bệnh, việc nhà, việc chợ, một mình chị Mùa cáng đáng. Sáng ra chỉ dẫn cho mấy bà bán hàng gà, hàng rau, hàng cá, từ nơi khác đến ngồi đúng vị trí đã sắp xếp. Nửa buổi thu tiền quét chợ, gần trưa vào bếp nấu nướng, chăm sóc người ốm. Chị Mùa trở nên tháo vát. Tuy vất vả nhưng đôi mắt vẫn ánh lên niềm hạnh phúc bởi luôn có chồng con bên cạnh. Bây giờ trông chị mềm mại chứ không bần thần như thuở còn đớ giờ. Tất cả trí nhớ sắc sảo của chị đã hoàn toàn hồi phục. Mái tóc đen nhưng nhức nặng trĩu vai, dài sát gót. Những người chuyên lụng mua tóc gạ với giá 5 triệu mà chị vẫn còn lắc đầu. Chị bảo mọi thứ trên cơ thể người đàn bà là thuộc sở hữu của người đàn ông mình yêu. Khi lấy chồng thuộc sở hữu của chồng, còn gì quý giá hơn chồng con.
Bạc vàng hang núi cũng vô nghĩa. Với chị, chồng con là tất cả. Thường những người tâm hồn giàu có như chị, tóc mới đen mượt như vậy. Những kẻ khôn ngoan lừa lọc, mấy đứa tóc cho ra hồn, đứa hói đến nửa đầu, đứa lơ thơ như đám cỏ hoang bị hạn. Cái đầu để nuôi cái tóc, cái đầu đầy mưu mô toan tính, nóng như lò lửa, tóc nào mọc cho được. Mọi cố gắng của chị cũng không cứu vãn nổi tình thế suy sụp của lão Trình Khều. Đêm nào cũng thế, chị ngồi suốt đêm cho lão tựa lưng, đợi lão ngủ yên giấc rồi, chị mới tranh thủ chợp mắt. Thương vợ, lão Trình cố nén cơn đau như dao cứa, cố không hề lộ ra ngoài. Nhưng nhìn những giọt mồ hôi rỉ ra từ vầng trán đã tái nhợt của lão, chị biết. Bác sĩ bảo lão bị ca gan do nhiễm chất độc hóa học thời chiến tranh. Lão Trình ốm, mất khoản thu nhập nghề cắt tóc. Tiền quét chợ của chị chỉ đủ thuốc thang, không có tiền học gửi cho con, chị đành phải bán đi mái tóc của mình. Khi người cầm tông đơ sát chân tóc, mái tóc nặng đầy tay, đen nhưng nhức của chị rơi xuống nền gạch, thê thảm như tấm khăn tang đen. Bây giờ mỗi khi bỏ khăn ra, trông chị chẳng khác một sư cô trên chùa. Biết bệnh mình khó qua, một hôm lão Trình Khều bảo chị mang cái cháp đựng đồ cắt tóc cho lão. Em lấy hết đồ nghề rồi mở cái ngăn dưới cháp cho anh. Linh tính báo cho chị có một vấn đề hệ trọng. Sau khi lấy hết các dụng cụ cắt tóc ra, chị lật đáy cháp. Tất cả được gói trong một lá cờ đỏ sao vàng cỡ nhỏ, gồm giấy chứng nhận bị thương trong chiến đấu tại mặt trận phía Nam, 3 huân chương giải phóng hạng nhất, kèm các giấy tờ chứng nhận người được khen thưởng tên Phạm Bá Trình, tấm thẻ đảng, bộ quân hàm Trung úy Quân đội Nhân dân Việt Nam, tất cả còn mới nguyên. Thì ra lâu nay cứ tưởng lão Trình tàn tật do tai nạn hay bẩm sinh, chứ có ngờ đâu lão bị thương trong chiến đấu và là đảng viên Đảng Cộng sản, một dũng sĩ thời chống Mỹ. Hèn chi lâu nay lão là một người rất khắt khe với mình trong từng khoản chi tiêu, nhưng với người nghèo khổ, lão giúp đỡ không tính toán. Ngay cả với mẹ con chị, thời còn bệnh tật, lão cũng giang tay cứu vớt. Lão Trình Khều đặt bàn tay gầy guộc nổi gân xanh gân vàng đang giá lạnh lên cái đầu chọc lốc của vợ. Anh có lỗi vì không đi hết cuộc đời với mẹ con em. Cảm ơn em đã tin tưởng anh, cho anh được làm bố thằng Hạ. Sau khi anh qua đời, có cơ hội em hãy kể cho con nghe, để nó có quyền tự hào về người bố đã từng là người lính cầm súng bảo vệ Tổ quốc. Từ trong hai hố mắt thâm quầng của lão Trình Khều ứa ra hai giọt lệ đục như nước vo gạo. Lão trút hơi thở cuối cùng trong vòng tay ôm ấp của người vợ hiền. Cái hôm lão Trình Khều mất, mưa rơi tầm tã. Khi người ta khâm liệm lão, cái chân Khều không làm sao lọt vào cố quan tài. Cố ép mãi, bàn chân khòng khều bướng bỉnh mới chịu chui vào cái áo quan chật hẹp. Hành trang của lão mang theo sang thế giới bên kia là cái cháp đựng đồ cắt tóc. Ai cũng thương cho hoàn cảnh của mẹ con chị Mùa. Quý vị thân mến, cuộc sống ở bãi ngô đầy rẫy những câu chuyện tưởng chừng như nhỏ nhặt nhưng lại chứa đựng nhiều giá trị nhân văn sâu sắc. Những nhân vật như thằng Quyến, chị Cỏ Lung, Mồi Đớ, chị Thuyết, Trình Khều và những người dân trong làng đều phải đối mặt với những hoàn cảnh và thử thách khác nhau. Mặc dù họ có những toan tính, lỗi lầm, nhưng ở trong sâu thẳm, mỗi người đều mang trong mình khát khao được sống hạnh phúc, tìm kiếm sự bình yên và đồng cảm. Mọi hành động đều mang lại hệ quả của nó, như dòng nước sông luôn trôi. Mỗi hành động của con người đều để lại dấu ấn trong cuộc đời. Qua câu chuyện ta hiểu rằng không ai là hoàn hảo cả,
và mọi người đều có thể phạm sai lầm. Điều quan trọng là ta dám nhận ra lỗi lầm, ăn năn và sống hướng thiện. Tình người, sự cảm thông, thấu hiểu chính là cách để hướng đến một cuộc sống an nhiên và đầy ý nghĩa. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong truyện ngắn Trộm ở Bãi Ngô của tác giả Trịnh Tuyên qua diễn đọc của Thu Hà. Sau khi nghe xong bộ truyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại bình luận để cho Lúa Vàng cũng như tác giả cùng được biết nhé. Còn bây giờ kính chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.